Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Tonglen. Chỗ và nhân tập 3. Tâm chấp ngã vận hành thế nào? Trong tập trước, series đã nói về những hiểu sai rất phổ biến quanh Tonglen, khiến nhiều người tự lệch hướng mà không hay biết. Lama Zopa Rinpoche chỉ ra rằng nếu từ chối và nhận bằng cái tôi vi tế, Tonglen có thể trở thành gánh nặng thay vì con đường giải thoát. Trong Phật Pháp có một điều nghe qua tưởng như trừu tượng, nhưng thực ra lại rất gần gũi. Tâm chấp ngã. Nhiều người nghĩ rằng chấp ngã là thứ gì đó rất lớn, rất triết lý, chỉ xuất hiện khi bàn về tu hành hay giáo lý sâu xa. Nhưng theo lời giảng của Đại Lama Zopa Rinpoche, chấp ngã không nằm ở đâu xa. Nó đang vận hành âm thầm trong từng phản ứng nhỏ của đời sống thường ngày. Lama Zopa Rinpoche, vị đạo sư được tôn kính là một bậc thầy lớn của Phật Pháp Đại Thừa, từng nói rất thẳng: chỉ cần con quan sát một ngày sống của mình, con sẽ thấy tâm vị kỷ xuất hiện gần như liên tục. Chấp ngã không nhất thiết phải là những suy nghĩ to tát như tôi là trung tâm vũ trụ. Nó thường xuất hiện rất tinh vi dưới dạng những câu hỏi quen thuộc. Vì sao chuyện này lại xảy ra với tôi? Tại sao người kia không hiểu cho tôi? Tôi đã làm đúng, sao vẫn bị đối xử như vậy? Theo Lama Zopa Rinpoche, chính những câu hỏi tưởng như rất đội ấy lại là dấu hiệu rõ ràng nhất của tâm chấp ngã. Không phải vì chúng sai, mà vì chúng luôn bắt đầu từ tôi. Trong đời sống hàng ngày, khi một người bị nói nặng lời, phản ứng đầu tiên thường không phải là nhìn xem người kia đang đau khổ ra sao, mà là cảm giác bị tổn thương. Khi kế hoạch không thành, thay vì thấy đó là duyên chứng của nhiều yếu tố, tâm lập tức cò lại, bám chặt vào cảm giác thất vọng của riêng mình. Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng, tâm chấp ngã giống như một thói quen đã được huấn luyện rất lâu. Từ vô số đời, con người đã quen đặt bản thân lên trước, quen bảo vệ quan điểm của mình, quen gồm điều tốt về phía mình và đẩy điều khó chịu ra xa. Vì quen quá lâu, nên nó trở thành phản xạ, chứ không còn là lựa chọn có ý thức. Ngài từng nói, con không cần cố tìm chấp ngã. Nó tự biểu lộ mỗi khi có điều gì không vừa ý. Điều đáng nói là, tâm chấp ngã không chỉ xuất hiện khi gặp chuyện lớn. Nó hiện diện cả trong những việc rất nhỏ. Khi bị ai đó chen ngang, khi lời nói của mình không được lắng nghe, khi công sức bỏ ra không được ghi nhận. Mỗi lần như vậy, cái tôi lại bị chạm vào và cảm xúc lập tức nổi lên. Theo Phật Pháp, khổ đau không nằm ở hoàn cảnh, mà nằm ở cách tâm bám vào hoàn cảnh ấy. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng, nếu không nhìn ra cách tâm chấp ngã vận hành, thì con người rất dễ đổ lỗi cho bên ngoài, mà không thấy rằng chính phản ứng bên trong mới là điều làm khổ kéo dài. Ngài từng nói một câu rất đội: người làm con khổ hôm nay chỉ chạm vào vết thương đã có sẵn. Chấp ngã cũng khiến con người luôn sống trong so sánh. Thấy người khác hơn mình thì sinh ganh tị. Thấy mình hơn người khác thì sinh kiêu mạn. Dù ở vị trí nào, tâm vẫn không yên, vì luôn cần một cái tôi để đối chiếu. Lama Zopa Rinpoche cho rằng đây là một vòng lặp rất mệt mỏi, nhưng con người lại xem đó là điều bình thường. Trong bài giảng, Ngài chỉ ra rằng tâm chấp ngã không chỉ tạo ra khổ đau, mà còn làm cho khổ đau có vẻ rất cá nhân. Khi đau, con người cảm thấy mình là người khổ nhất, như thế không ai khác trên đời đang chịu nỗi đau tương tự. Chính cảm giác cô lập ấy làm khổ trở nên nặng nề hơn. Tonglen xuất hiện đúng vào chỗ này. Theo Lama Zopa Rinpoche, Pháp tư chô và nhận không nhằm xóa bỏ ngay lập tức tâm chấp ngã, mà trước hết giúp người tư nhìn rõ nó đang vận hành ra sao. Khi hít vào và quán tưởng nhận lấy khổ đau của người khác, tâm buộc phải tạm thời rời khỏi câu chuyện riêng của mình. Khi thở ra và trao đi an lành, tâm bắt đầu quen với việc nghĩ đến người khác. Ngài nói, Tonglen làm lộ rõ mức độ bám chặt vào cái tôi của chính con. Nhiều người khi mới thực hành Tonglen nhận ra rằng, việc nhận khổ của người khác không khó bằng việc buông ý nghĩ chỉ lo cho mình. Và chính sự nhận ra ấy là một bước rất quan trọng.
Bởi vì trong Phật Pháp, thấy rõ vấn đề đã là một nửa của sự chuyển hóa. Lama Zopa Rinpoche cũng nhấn mạnh rằng không cần phải ghét bỏ hay đàn áp tâm chấp ngã. Càng ghét, nó càng tinh vi. Điều cần làm là nhận diện nó trong từng tình huống đời sống với một thái độ tỉnh táo và mềm mại. Ngài từng nói, chỉ cần con thấy rõ, tâm đã bắt đầu thay đổi. Khi nhìn lại một ngày sống, nếu quan sát kỹ, người ta sẽ thấy rất nhiều khoảnh khắc mà tâm chấp ngã âm thầm điều khiển lời nói và hành động. Và cũng chính trong những khoảnh khắc ấy, Tonglen có thể được mang vào, không cần hình thức cầu kỳ, chỉ cần một ý niệm mở ra. Kết lại tập 3, có thể nói rằng, hiểu được cách tâm chấp ngã vận hành không phải để tự trách mình, mà để thấy rõ con đường mình đang đi. Khi chưa thấy, con người đi theo thói quen cũ mà không hay biết. Khi đã thấy, mỗi hơi thở đều có thể trở thành một cơ hội chuyển hướng. Và đó cũng là lý do vì sao Lama Zopa Rinpoche luôn nhấn mạnh rằng Tonglen không bắt đầu từ việc cứu độ người khác, mà bắt đầu từ sự thành thật quan sát chính mình trong đời sống rất đời thường. Trong tập tiếp theo, Tonglen sẽ được đặt trong mối liên hệ với tâm Bồ Đề, để thấy rằng Pháp từ cho và nhận không chỉ là phương pháp quán tưởng, mà là nền tảng của con đường sống vì người khác. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.